Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tới thăm thành phố Karlsruhe, thành phố lớn thứ 3 của tiểu bang Baden-Württemberg với hơn 300.000 cư dân. Thành phố được thành lập vào năm 1715, xuất phát từ Baden-Durlach và từng là một thủ phủ nơi cư trú của các đại công tước Baden. Vì sao lại có Baden và Baden-Durlach? Thực ra cái tên đã giải thích phần nào. Chúng đều có chữ Baden. Họ đều xuất thân trực hệ từ ông tổ Hermann xứ Baden. Ông lãnh chúa Christoph I là người cho xây lâu đài mới ở Baden. Sau khi ông chết thì đầu thế kỷ thứ 16, hai con ông là Bernhard và Ernst phân ra trị vì hai vùng khác nhau và tạo ra hai dòng Baden khác nhau. Baden-Durlach thì theo tôn giáo Tin lành, còn dòng Bernhard ở lại Baden và Gstaad thì theo Cơ đốc giáo. Đến năm 1771 thì dòng Bernhard tuyệt tự và hai dòng ấy lại nhập làm một. Tất nhiên đấy chỉ là lược sử đơn giản nhất cho dễ hiểu. Thực tế lịch sử hơn 200 năm ấy phức tạp hơn rất nhiều. Nhưng chúng ta hãy nói về người sáng lập thành phố, ông bá tước Karl Wilhelm, sinh ngày 27 tháng 1 năm 1679 tại Durlach. Baden-Durlach là một tiểu quốc điển hình của đế quốc La Mã thần thánh. Nơi đây có khoảng 40.000 thần dân với hai thành phố là Pforzheim và Durlach. Sinh ra đã là thái tử được lựa chọn nên Karl Wilhelm có gia sư riêng để được chuẩn bị lên nắm quyền. 3 phẩm chất được kỳ vọng ở một hoàng tử tương lai. Thứ nhất là kiến thức về khoa học xã hội, ngôn ngữ là tiếng Latin và tiếng Pháp. Thứ hai là lòng mộ đạo. Và thứ ba là thành thạo nghi thức cung đình như là cưỡi ngựa, đấu kiếm và khiêu vũ. Những kỹ năng cần thiết cho một diện mạo tiêu biểu vào thời Baroque ở châu Âu. Vào năm 1688, Karl Wilhelm và gia đình đã phải chạy trốn khỏi quân đội Pháp, sống lưu vong ở Ba-dền, Thụy Sĩ ngày nay. Vào ngày 16 tháng 8 năm 1689, thì quân đội Pháp đã đốt cháy thị trấn và lâu đài Durlach. Nếu nhớ lại thì cùng năm ấy, thành phố Baden cũng bị thiêu hủy bởi quân đội Pháp. Sau khi Karl Wilhelm kết hôn, thì cha ông không còn lý do để giữ ông ngoài các cuộc chiến. Theo luật, Baden-Durlach phải thành lập một đội quân để bảo vệ đế chế La Mã thần thánh chống lại Pháp ở phía Tây, Ottoman ở phía Đông. Đối với các hoàng tử vào cuối thế kỷ thứ 17, việc phục vụ quân đội như một vị tướng là cơ hội để giành được uy tín cho triều đại tương ứng mà họ đại diện. Mặc dù Karl Wilhelm không bao giờ có mối quan tâm lớn đến quân đội, nhưng kỳ vọng xã hội và các yêu cầu của triều đại buộc ông phải tham gia với tư cách là sĩ quan cao cấp. Từ năm 1702 đến năm 1709, ban đầu dưới quyền của Ludwig Wilhelm, tức là Louis Thổ Nhĩ Kỳ, sau đó dưới quyền hoàng tử Eugen xứ Savoyen. Khi Karl Wilhelm nhận được tin cha mình qua đời năm 1709, ngay tại mặt trận, ông lập tức từ chức. Với tư cách nhiếp chính tiểu quốc, ông không đích thân tham gia quân đội nào nữa, một điều rất bất thường vào thời của ông. Nhà khảo cổ học và giám đốc của bảo tàng Baden, Eckhard Quenner, cho rằng bá tước đã hình dung ra một Karlsruhe, nơi sau này là kinh đô hoàng gia, cũng là nơi ông muốn nghỉ ngơi sau những năm tháng của chiến tranh. Đây được cho là nguồn gốc của cái tên Karlsruhe, một tên ghép từ chữ Karl, tên của ông, với từ Ruhe, nghĩa là nghỉ ngơi yên tĩnh. Trong thời kỳ Baroque, các nhà cai trị thường thể hiện tham vọng quyền lực vô hạn của mình thông qua những cung điện nguy nga. Versailles là một ví dụ điển hình nhất về việc Louis XIV thể hiện quyền lực và vinh quang của mình. Ông vua này còn có cái tên là vua mặt trời bởi vì ông muốn mình tỏa ra như mặt trời và cung điện Versailles là trung tâm của mặt trời. Cung điện Versailles là một tác phẩm nghệ thuật tổng thể của nghệ thuật Baroque với sự kết hợp kiến trúc, thiết kế sân vườn và nghệ thuật trang trí. Cung điện này đã được ngưỡng mộ và bắt chước trên khắp châu Âu. Giống bá tước Ludwig Wilhelm ở Gstaad, bá tước Karl Wilhelm xứ Baden-Durlach cũng lấy cảm hứng từ vẻ tráng lệ của phong cách Baroque cung điện Versailles. Karlsruhe cũng được quy hoạch thành một thành phố hình mặt trời chiếu sáng với cung điện là trung tâm. Từ đó các con phố tỏa ra. Nó cũng giống như cái quạt xòe ra, nên về sau thành phố được mệnh danh là thành phố quạt. Lúc đầu chỉ bằng vật liệu gỗ, sau dần thay thế bằng đá và xi măng. Tuy nhiên, số phận của lâu đài Karlsruhe không may mắn như lâu đài Gstaad, nơi được bảo tồn gần như nguyên vẹn, và cũng không được như lâu đài Bruchsal và Mannheim hay Stuttgart, nơi mà ít nhất thì căn phòng khánh tiết cũng được khôi phục lại sau khi bị phá hoại. Lâu đài Karlsruhe đã bị phá hủy gần như hoàn toàn và sau đó chỉ khôi phục lại mặt tiền, còn nội thất thì chỉ phục hồi thành những phòng đơn giản, một phần hiện nay thành bảo tàng thành phố.
Bước vào bảo tàng, điều có thể khiến du khách có chút thất vọng vì những di vật được xếp đặt trong một không gian mới không tương thích lắm với bài trí nội thất của một lâu đài trong quá khứ, nhưng cũng khá thú vị khi được ngắm nhìn những đồ vật gia dụng của gia đình đại công tước Baden Friedrich I và đặc biệt là cái nôi hình cô công chúa Louise xứ Baden khi còn nhỏ. Tuy lâu đài không được phục hồi lại như cũ, nhưng các công trình quan trọng lân cận đều được tu bổ, đặc biệt là khu vườn theo phong cách Baroque pha lẫn phong cách England, rộng rãi, thoáng đẹp, được chăm sóc làm cảnh quan cho lâu đài và nay là nơi nghỉ ngơi thư giãn yêu thích của người dân. Leo lên đỉnh tháp này, chúng ta có thể quan sát toàn bộ thành phố và thấy nó đúng với cái tên thành phố quạt. Không gian xanh này thật thích hợp cho việc nghỉ ngơi thư giãn sau những ngày làm việc học tập căng thẳng. Phải kể thêm rằng từ thế kỷ thứ 19 thì Karlsruhe đã phát triển mạnh mẽ nhờ sự bùng nổ cách mạng công nghiệp. Việc thành lập các trường đại học, đặc biệt là Học viện Công nghệ Karlsruhe KIT vào năm 1825 đã biến thành phố thành một trung tâm nghiên cứu và giáo dục hàng đầu. Hiện nay thành phố có 9 trường đại học, trong đó Viện Công nghệ Karlsruhe KIT vẫn là trường lớn nhất.
Sự hình thành của thành phố Karlsruhe khá đặc biệt và chúng ta lại phải nhắc lại một nhân vật quan trọng, đó chính là ông Karl Wilhelm. Dù sinh ra trong thời loạn, ông vẫn được giáo dục chu đáo để chuẩn bị việc thừa kế cha mình. Ông không quan tâm lắm tới quân sự và muốn nghỉ ngơi ở đây, cho nên thành phố mang tên Karlsruhe. Nhưng chính sự khoan dung và tấm lòng cởi mở của ông lại trở thành động lực quan trọng cho sự phát triển của thành phố. Khi bắt đầu xây dựng lãnh địa mới, Karl Wilhelm đã ban hành một tuyên bố. Nó giống như một lời hứa với các cư dân tương lai về một ngôi nhà mới cho họ, một ngôi nhà cho mọi người dân thuộc mọi tín ngưỡng khác nhau. Văn bản này đưa ra những quyền lợi cho các công dân mới của thành phố, bất kể họ theo đạo Luther, Công giáo hay cải cách. Vào đầu thế kỷ thứ 18 thì điều này tương đương với một cuộc cách mạng, bởi vì trên khắp châu Âu, các nhóm tôn giáo vẫn thường xuyên phải đối mặt với sự phân biệt đối xử trong nhiều khía cạnh khác nhau của cuộc sống. Do vậy mà một cộng đồng Do Thái cũng hình thành nhanh chóng ở đây. Từ lâu đài có thể nhìn thẳng ra quảng trường Marktplatz, nơi lăng của ông Karl Wilhelm được xây theo thiết kế của kiến trúc sư Weibrenner. Dấu ấn của vị kiến trúc sư này hầu như có ở mọi nơi trong vùng Baden. Ngay ở tại quảng trường, những ngôi nhà theo kiến trúc Tân La Mã như nhà thờ Tin Lành hay tòa thị chính với những hàng cột trang trí đặc trưng ở tiền sảnh đều do ông thiết kế. Tại quảng trường này, hàng năm diễn ra hội chợ Noel sôi động. Ngay trước mặt tiền cung điện là tượng của đại công tước Karl Friedrich, cháu của hầu thước Karl Wilhelm. Vì sao lại có sự khác biệt tước hiệu như vậy? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần tìm hiểu chân dung của vị đại công tước. Tôi đã nhắc đến ông nhiều lần trong video về Gstaad và Baden-Baden bởi vì ông có một vai trò rất quan trọng trong sự phát triển khởi đầu ở vùng này. Chính quyền của ông đã sống đúng với phương châm của mình, khôn ngoan và thận trọng, chừng mực và lý trí. Điều đó được thể hiện qua những hòa ước, hiệp ước hay các chính sách trong lãnh địa và với các tiểu quốc xung quanh, cũng như liên minh với Napoleon. Kết quả là năm 18 tuổi, khi còn là hầu tước Karl Friedrich, ông đã tiếp quản một vùng lãnh thổ nhỏ và bị chia cắt. Đến khi qua đời với tư cách là một đại công tước 83 tuổi, ông trở thành vị vua khai sáng vì đã cùng tạo nên đế chế Đức và được kính trọng khắp châu Âu. Năm 1746, lãnh địa của hầu tước Karl Friedrich xứ Baden-Durlach chỉ có diện tích 1.631 km² với chưa đầy 90.000 cư dân. Đến năm 1811, khi đại công tước Karl Friedrich xứ Baden qua đời, lãnh địa của ông đã gần 14.622 km² với khoảng 930.000 cư dân. Nhiều phát minh quan trọng của Đức và thế giới đã ra đời tại đây, bao gồm cả ô tô với Karl Benz và sóng điện tử với Heinrich Hertz. Sau Thế chiến thứ hai, Karlsruhe tập trung vào việc khôi phục và phát triển các ngành công nghệ cao và tiếp tục giữ vững vị thế là một trong những trung tâm kinh tế của tiểu bang Baden-Württemberg. Ngày nay, thành phố Karlsruhe vẫn là một thành phố cởi mở với các cư dân có nguồn gốc khác nhau như tiêu chí ban đầu của người sáng lập. Năm 2022, theo báo tin tức Baden, có hơn 115.000 người nước ngoài hoặc là có gốc rễ nước ngoài, tức là chừng 38% người nhập cư. Hệ thống giao thông công cộng của thành phố được gọi là mô hình Karlsruhe đã nổi tiếng toàn cầu về sự kết hợp hiệu quả giữa tàu điện nội thành và tàu khu vực. Tôi sẽ có một video riêng cho đề tài thú vị này. Từ năm 1950, Karlsruhe là trụ sở của Tòa án Công lý Liên bang và từ năm 1951 là trụ sở của Tòa án Hiến pháp Liên bang. Và đó là lý do tại sao thành phố còn được gọi là nơi cư trú của luật pháp. Tôi muốn kết thúc cho video của mình bằng hình ảnh những bức tranh của họa sĩ Hans Thoma, người từng là một công dân thành phố Karlsruhe và được coi là họa sĩ được người dân Đức yêu thích nhất đầu thế kỷ thứ 20. Ông vẽ nhiều về vùng rừng đen, rất nhiều tranh của ông kể về thiên nhiên và cuộc sống nơi đây.
Chào các bạn và hẹn gặp lại trong video sau.